Mimi Handmade xin chào tất cả các bạn nha. Thì hôm nay nói tiếp cái video trước thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc hoa sen cũng như là lá sen nha. Và mai cái phần lót túi nè, khâu gáp cái phần quai túi, hoàn thiện cái túi hoa sen này luôn nha các bạn. Nếu mà các bạn yêu thích thì nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Móc hoa sen này thì các bạn sẽ sử dụng len cũng được mà sợi cũng được ha. Ở đây là mình sẽ sử dụng sợi dệt gấp gian, sợi là khoảng 2 mm ha, và mình sẽ móc màu hồng, màu xanh và một ít màu vàng thôi nha. Kẽm si để mà mình nẹp cái phần hoa, phần cánh hoa. Kim móc mình sẽ sử dụng là kim 2 mm, nhưng mà các bạn cứ móc là kim 2.5 đi ha, để cho cái cánh sen nó to hơn một xíu nha, tại vì cái tay móc của mình nó hơi lỏng tay đó. Rồi chuẩn bị thêm cho mình kéo cắt len nè, kim khâu len nè, cũng như là keo nến nha. Toàn bộ những cái nguyên liệu này thì mình có cung cấp đầy đủ hết luôn á. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ Mimi thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Các bạn sẽ cắt một cái đoạn kẽm dài khoảng 13 đến 15 cm ha. Chúng ta sẽ móc tổng cộng là 9 cái cánh hoa lớn và 6 cái cánh hoa nhỏ. Cánh hoa nhỏ và cánh hoa lớn thì chúng ta sẽ móc giống hệt nhau, chỉ khác cái độ dài mũi móc xích thôi nha. Và bây giờ chúng ta sẽ lấy cái sợi ra, tạo cho mình một cái nút thắt nha. Các bạn móc lên 10 mũi móc xích, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc xích thứ 9 á, móc một mũi móc đơn. Chân bên cạnh này là một mũi nửa kép. Chân tiếp theo là một mũi móc kép. Các bạn quấn len 2 vòng lên kim. 3 chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi kép đôi ha. Chúng ta đã có 2 vòng len trên kim rồi nè. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân kế bên, kéo cái len này qua, kéo qua 2 vòng len đầu tiên, 2 vòng len thứ hai và 2 vòng len thứ ba. Chúng ta đã có một mũi kép đôi đầu tiên rồi nè. Chúng ta sẽ thực hiện thêm 2 mũi kép đôi nữa ở 2 chân móc tiếp theo. Mũi móc kép đôi thứ ba mình đã móc xong rồi đây. Bây giờ chân móc kế bên này các bạn sẽ móc một mũi móc kép. Chân bên cạnh là một mũi nửa kép. Chân cuối cùng này các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xoay qua đây, móc vào cái chân móc kế bên này, một mũi nửa kép. Chân tiếp theo là một mũi móc kép. 3 chân móc kế tiếp, mỗi chân là một mũi kép đôi. 1 2 3. Rồi chân kế bên này là một mũi móc kép. Chân tiếp theo một mũi nửa kép. Chân cuối cùng này là một mũi móc đơn. Các bạn sẽ trượt mũi vô chân móc đầu tiên, sau đó móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ canh chỉnh cái cánh nó lại. Bắt đầu đâm kim vào chân móc đầu tiên, cũng đâm kim lên cái cọng kẽm này, cọng kẽm ở phía trên cái kim ha. Rồi các bạn sẽ kéo sợi qua, móc lên một mũi móc đơn nè, mũi móc đơn đầu tiên, mũi thứ hai, mũi thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, thứ 8, thứ 9. Rồi bây giờ các bạn sẽ 2 4 6 8 9 để đâm kim vào cái chân móc chính giữa đây nè, móc cho mình mũi móc đơn đầu tiên, mũi móc đơn thứ hai vào cùng chân móc, sau đó các bạn móc lên một mũi móc xích ha. Rồi ốm này qua đây đây, đâm kim vào hai nhánh ở phía trước đây nè, các bạn kéo cái sợi này qua, tạo một mũi trượt, lại đâm kim vào cùng cái chân móc đó luôn,
chân móc mà 2 mũi móc đơn đó, các bạn sẽ móc thêm 1 mũi móc đơn nữa nha. Rồi ở bên đây còn lại 9 chân móc, các bạn sẽ móc mỗi chân là 1 mũi móc đơn. 2 3 4 5 6 7 8 9. Rồi bây giờ các bạn sẽ trục mũi vào chân đầu tiên, kéo cái cọng sợi này lên và luồn qua hai cái cọng kẽm này, rút nó lại. Rồi các bạn sẽ canh chỉnh cái cánh nó cho nó có cái đường cong cong như thế này. Đó. Cái cọng sợi thừa nè, các bạn sẽ cắt. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quấn. Rồi tới đây thôi, các bạn sẽ để qua chính giữa nè. Rồi các bạn sẽ khóa cái cọng này lại. Tiếp theo chúng ta sẽ cắt. Sau đó là chúng ta sẽ cắt cái phần dư này. Vậy là các bạn sẽ móc cho mình 9 cái cánh lớn này ha. 9 cánh lớn. Rồi cánh nhỏ thì các bạn sẽ móc cho mình tổng cộng là 6 cánh theo công thức mình ghi ở phía trên màn hình nha. Bây giờ chúng ta sẽ lấy màu xanh ra, chúng ta sẽ móc cái phần nhụy nha. Các bạn sẽ tạo cho mình vòng tròn, đưa kim móc vào kéo cái phần sợi ra, móc lên một mũi móc xích, móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 2 3 4 5 6. Rồi các bạn sẽ kéo cho nó khít lại. Chúng ta sẽ trục mũi vào cái chân móc đầu tiên này, móc lên một mũi móc xích, các bạn sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh ở phía trước này thôi ha. Móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Chúng ta có 6 chân móc, móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn cùng một chân ở nửa nhánh phía trước. Rồi bây giờ chúng ta sẽ trục mũi vào trong cái chân móc đầu tiên. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Hàng này chúng ta cũng sẽ đâm kim vào nửa nhánh ở phía trước, móc vào chân đầu tiên một mũi móc đơn. Chân thứ hai là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng nha. Một mũi móc đơn rồi tới 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và bây giờ chúng ta sẽ trục mũi vào chân đầu tiên này, móc lên một mũi móc xích, rồi các bạn sẽ cắt sợi luôn, giấu cái phần sợi thừa này ở phía dưới nha. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái phần màu vàng ra để chúng ta sẽ làm thêm một cái phần nhụy nữa. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè, chúng ta sẽ kéo cái phần sợi qua cái nhánh mà hồi nãy chúng ta chừa lại đó các bạn, rồi móc lên 4 mũi móc xích. Chúng ta lại móc là 3 mũi dời, 1 2 3, đâm kim vào cái chân móc thứ hai, các bạn sẽ làm một mũi dời, móc lên 4 mũi móc xích, lại móc 3 mũi dời, tiếp tục móc vào cái chân kế bên, chân thứ ba, một mũi dời và lên 4 mũi móc xích, rồi các bạn móc 3 mũi dời, làm lần lượt như thế hết 6 chân móc này ha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi các bạn, chúng ta đã có 6 cái nhánh như vậy rồi ha. Giờ chúng ta sẽ đâm kim ở phía dưới nè, luồn cái cọng màu vàng
luồn cọng màu vàng này nè cho nó xuống ở phía dưới ha. Rồi, cái điểm này các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc xích đi, chúng ta sẽ di chuyển xuống cái chân ở phía dưới luôn, các bạn sẽ sử dụng một mũi dời, rồi lại móc lên 4 mũi móc xích, các bạn móc 3 mũi dời và tiếp tục làm ở hàng bên dưới là 12 nhánh như thế này ha. Rồi đâm kim vào cái chân kế bên, móc một mũi dời và lên 4 mũi móc xích, 1 2 3 4, rồi cứ làm lần lượt như thế giống như cái hàng đầu tiên đó các bạn, để cho nó lắp đầy hết luôn ha. Rồi các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng. Mình đã móc xong rồi nè các bạn, bây giờ móc lên một mũi móc xích ha, và chúng ta sẽ cắt sợi. Rồi các bạn sẽ đưa cái cọng màu vàng này nè xuống phía dưới. Rồi, cái nhụy ở phía này nè các bạn sẽ chụm lại nha, và cái này chúng ta sẽ xòe ra, chụm này lại, chúng ta sẽ móc thêm một cái màu xanh nữa, rồi chúng ta sẽ chụp cái này vô ha. Thay vì chúng ta sẽ nhồi cái phần bông gòn thì có cái này làm một cái cục thay thế để bông gòn rồi đó, chúng ta sẽ chụm cái phần xanh lên và tạo những cái hạt sen nha. Mình đã làm xong cái phần màu xanh này nè các bạn, mình sẽ ghi công thức ở phía trên màn hình nha, rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, chúng ta làm 3 hàng thôi, hàng đầu tiên là 8 mũi móc đơn, hàng thứ hai là mỗi hàng mỗi chân là 2 mũi móc đơn ha, tổng cộng chúng ta sẽ có 16 chân, và hàng thứ ba chúng ta sẽ móc 16 mũi móc đơn. Và bây giờ chúng ta sẽ cắt ra một cái đoạn len sợi màu vàng á, và chúng ta sẽ khâu vô nha. Rồi tạo nút thắt ở phía dưới á. Và các bạn sẽ kéo cọng sợi này vô phía trong ha. Rồi. Và chúng ta sẽ tạo một xíu cái điểm này thôi nha. Rồi, các bạn sẽ giữ nhẹ. Rồi. Tạo cái phần hạt á. Rồi như vậy là chúng ta có 5 hạt nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ chấm keo cho mình ở dòng ở cái mép ở phía trong này nè, xong rồi các bạn sẽ ốm nó vô chặt ở đây ha. Rồi ốm nó vô như thế này, rồi giấu đi tất cả những cái cọng len thừa luôn nha. Rồi như vậy là mình đã làm xong rồi ha, cái búp sen này. Rồi các bạn sẽ gì, rồi uốn cong cái này ha, cái này là cái mặt phải nè, cái này là cái mặt trái nè, chúng ta sẽ chấm keo ở chỗ dọc này nha. Mình đã chấm keo xong rồi nè,
Bây giờ các bạn sẽ ốm nó ở phía dưới này, rồi đè nó nha, đè cho chặt nó. Sau đó là các bạn sẽ làm cái cánh tiếp theo tương tự như vậy luôn, cũng chấm keo. Rồi chúng ta cũng sẽ dán kế bên nè, dán đây nè các bạn. Đó, chúng ta có cái phần dán hết nè. Rồi bây giờ mình sẽ dán tiếp tục, đè nó lại, đè nó để cho cái cánh nó dính luôn nha. Rồi các bạn cứ vuốt cánh này lên đó, cho nó có cái phần độ cong như vậy nè, cho giống cái cánh sen ha. Rồi tiếp tục cánh tiếp theo các bạn cũng sẽ vuốt như vậy, xong rồi cái chấm keo ở phía trước này cái dán vô ở đây, rồi các bạn sẽ dán hết vòng cho mình nha. Rồi như vậy là mình đã dán xong cái tầng thứ nhất rồi nè các bạn, là đã có một cái form hoa sen như thế này ha. Như vậy đây là thấy cũng đẹp rồi đó. Thì chúng ta sẽ dán thêm nè, cánh lớn ở phía bên dưới, các bạn cũng sẽ canh chỉnh lại nè, cho nó to to búp búp ra. Rồi các bạn cũng sẽ chấm keo cho mình ha, chúng ta cũng sẽ để nó ở đây đó, dán so le vậy đó. Rồi các bạn sẽ dán cho mình, ờ, sẽ sắp xếp đầu tiên là nó sẽ so le về trước đi ha, còn mình thấy mình bổ sung thêm cái cánh ở đâu nữa thì mình sẽ làm thôi. Và các bạn sẽ canh chỉnh lại cái chỗ này nè, cho nó ớt gì hết đi, và chúng ta dán cho nó tiện nha. Rồi cái cách dán thì các bạn cứ để ở đây rồi các bạn dán thôi nha. Vậy là mình đã có 6 cái cánh nhỏ ở cái lớp đầu tiên, 6 cái cánh lớn ở cái lớp thứ hai, 3 cái cánh ở cái lớp thứ ba ha. Vậy là chúng ta có 9 cái cánh lớn và 6 cánh nhỏ, chúng ta sẽ xen kẽ như thế này nè. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành này ha. Bây giờ ở phía dưới này nè, nó sẽ bị lõm một xíu, mình sẽ dán lên cái sản phẩm nó không có tiện á. Giờ các bạn sẽ lấy cái sợi màu xanh ra, chúng ta sẽ chập đôi ha, và chúng ta sẽ móc 12 mũi móc kép ở vòng tròn ma thuật nha. Rồi các bạn sẽ tạo cho mình vòng tròn, kim móc là 3.5. Và chúng ta sẽ kéo sợi qua và móc lên 2 mũi móc xích, đâm kim vào vòng tròn, móc 18 mũi, 12 mũi móc kép chứ, 12 mũi móc kép để chúng ta sẽ dán vô cái phần phía sau ha, để chúng ta dán lên cái phần túi á, nó được dễ dàng hơn. Rồi sẵn cặp đôi cái màu xanh này nè, thì các bạn sẽ móc luôn cái phần màu xanh của bên nhụy nha, cái bên mà cái nụ á các bạn, cái nụ nhỏ á, 2 4 6 8 9 10, làm 15 mũi luôn đi các bạn, 11 12 13 14 15 mũi luôn nha. Rồi chúng ta sẽ kéo cho nó khít lại, trượt mũi vào chân đầu tiên. Rồi các bạn sẽ cắt sợi, rút nó lại, đâm kim vào phía dưới luồn cái cọng này. Rồi lát nữa các bạn sẽ giấu lên, rồi chấm keo cho mình, rồi dán ở phía dưới này ha, dán gì nè, để lát nữa chúng ta đính lên trên, dán vô trong cái túi nó được dễ dàng hơn ha. Đó. Rồi bây giờ các bạn từ đây nè, chúng ta sẽ làm luôn cái phần lá của phần nhụy, cái phần nụ nhỏ trước. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tạo vòng tròn, cũng kéo sợi qua ha, móc lên 2 mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ móc 1 mũi móc kép nè, 1 mũi kép đôi, 2 mũi móc xích, trượt mũi vào, bên đây nè, trượt mũi trên này. Rồi tiếp tục móc 1 mũi kép đôi vô vòng tròn, 1 mũi móc kép, và thêm 2 mũi móc xích, trượt mũi vô vòng tròn, lặp lại cái cánh nữa tương tự như thế ha, chúng ta chỉ làm 2 cánh thôi nha.
một kép, một kép đôi, hai xích, một mũi trượt, một kép đôi, một kép, hai mũi móc xích, một mũi trượt, móc lên, một mũi móc xích ha. Rồi từ đây nè, các bạn sẽ móc cho mình những mũi móc xích nha. Một đó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Và chúng ta sẽ móc 16 mũi móc xích và chúng ta sẽ làm 15 mũi dời. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích đi, rồi cắt sợi nha. Rồi chúng ta sẽ luồn cái này nè vô đây, kéo nó qua. Rồi các bạn sẽ cột hai cái cọng này lại. Rồi giấu cái cọng này vào phía bên trong mũi móc ha. Một lát nữa nè, em chỉnh nó lại. Một lát nữa chúng ta sẽ hoàn thành cái phần nụ nhỏ, chúng ta sẽ dán vô ở chính giữa này và chúng ta sẽ đính lên cái túi nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc cái nụ màu hồng ha. Các bạn sẽ tạo vòng tròn, móc lên một mũi móc xích, chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 3 mũi móc đơn, kéo cho nó khít lại. Hàng thứ nhất chỉ có duy nhất là 3 mũi móc đơn thôi. Rồi các bạn sẽ trục mũi vô vòng tròn này nha. Rồi hàng móc thứ hai móc lên một mũi móc xích, chúng ta có 3 chân móc, mỗi chân các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn, 1, 2, 3. Kết thúc hàng móc thứ hai rồi đó. Ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên, làm một mũi dời. Rồi các bạn nhớ bẻ nó lên, mặt phải là quay ra ngoài, mặt trái mới quay vô trong nha. Này là mặt phải nè. Rồi móc lên một mũi móc xích, chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn ra tới 2 mũi móc đơn của một chân ở chân kế bên á. Tiếp tục một mũi móc đơn ra tới 2 mũi móc đơn cùng một chân. Hai chân cuối cùng nè các bạn, một mũi móc đơn và 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi chúng ta sẽ trượt mũi cho chân đầu tiên. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích, chân đầu tiên một mũi móc đơn, chân thứ hai 2 mũi móc đơn cùng một chân, chân thứ ba là một mũi móc đơn. Rồi các bạn sẽ lặp lại cái cụm này ha. 1, 2, 1. Tiếp tục 1, 2, 1 và trượt mũi. Móc lên một mũi móc xích. Rồi, giờ các bạn sẽ móc cho mình 3 chân đầu tiên, mỗi chân là một mũi móc đơn. Chân thứ hai nè, chân thứ tư á, là 2 mũi móc đơn cùng một chân ha. Tiếp tục 3 mũi móc đơn ở 3 chân tiếp theo. Chân kế bên sẽ là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Cụm cuối 3 mũi móc đơn ở 3 chân móc. Chân cuối cùng là
2 mũi móc đơn cùng chân và chúng ta sẽ trượt mũi. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 6 và hàng móc thứ 7 ha. Mỗi hàng là 15 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 và các bạn sẽ móc 15 mũi móc đơn là tới cuối hàng móc thứ 6 và cuối hàng móc thứ 7 cũng 15 mũi móc đơn luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 7 rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 8 ha. Các bạn sẽ móc 3 mũi móc đơn và một mũi giảm ở hai chân tiếp theo. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân thứ 3 nửa nhánh nè, đâm kim vào nửa nhánh của chân đâm kim vào nửa nhánh của chân thứ 4 và đâm kim vào nửa nhánh của chân thứ 5 ha. Chúng ta sẽ kéo cái sợi qua hai nhánh đó, có hai vòng sợi trên kim nè, các bạn kéo qua hết luôn. Đây được gọi là mũi giảm ha. Và chúng ta sẽ móc thêm 2 lần nữa, một mũi móc đơn, một mũi móc đơn, một mũi móc đơn và một mũi giảm. Rồi tiếp tục một mũi móc đơn, một mũi móc đơn, một mũi móc đơn và một mũi giảm. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích ha. Chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn, một mũi giảm, một mũi móc đơn, một mũi giảm, một mũi móc đơn, một mũi giảm. Rồi tiếp tục một mũi móc đơn, một mũi giảm. Rồi các bạn sẽ trục mũi, móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ cắt sợi. Các bạn có thể là nhồi một ít bông gòn vô trong đây ha. Nếu không có bông gòn thì các bạn sẽ lấy cái sợi thừa để chúng ta sẽ nhồi vô ha, tại vì cái này nó cũng nhỏ gọn nè. Và các bạn sẽ nhồi vô cho mình đi. Và khi mà các bạn nhồi bông gòn xong á, các bạn sẽ xỏ cái cọng sợi thừa này nè qua cái cọng sợi này qua kim khâu nha, rồi đâm kim vào nửa cái nhánh ở phía bên bên ngoài này nè. Rồi các bạn sẽ lấy keo nến á, chúng ta sẽ ốm nó vô đây. Rồi chúng ta sẽ dán cái mặt này là cái mặt kết hàng nè, chúng ta sẽ quay vô trong đi nè, chúng ta sẽ dán gì này ha, để lát nữa chúng ta sẽ dán cái phần kết hàng này nè vô trên cái túi luôn nha. Vậy là chúng ta sẽ có một cái nụ như thế này ha. Rồi các bạn sẽ dán cho nó dính vô chỗ hai cánh này. Rồi ở đây là cái mặt trước này ha, cái phần màu xanh này nó ôm trọn nè, cái mặt sau thì các bạn sẽ đừng có ôm trọn ha, để mình dán cái này vô phần túi cho nó dính chặt luôn. Rồi như vậy là chúng ta đã xong cái phần hoa sen và phần nụ rồi. Rồi giờ chúng ta sẽ tới cái phần lá ha, phần lá to và cái phần lá nhỏ. Lá to và lá nhỏ nó cũng cái cách móc nó sẽ cũng tương tự nhau bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm phần lá to trước, và phần lá nhỏ thì mình sẽ hướng dẫn thêm một ít nữa rồi các bạn sẽ biết làm thôi à. Và bây giờ chúng ta sẽ lấy màu xanh ra nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc một sợi thôi, kim 2.5 á. Rồi các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc xích nha, móc vào vòng tròn này 12 mũi móc kép cho cái phần lá lớn. 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11, 12 và các bạn sẽ kéo cho cái này nó khít lại. Chúng ta sẽ trục mũi vô cái chân móc đầu tiên này nha, và các bạn kéo một lần nữa cho nó khít luôn. Sau đó các bạn sẽ móc lên 9 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chúng ta sẽ móc vào chân móc thứ 8 á. Các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào chân móc thứ 8 nha. Các bạn kéo cái sợi này qua, kéo sợi qua 2 vòng, giữ nguyên như thế này. Các bạn sẽ quấn sợi, tiếp tục đâm kim vào chân móc thứ 7 á, kéo sợi qua 2 cái nhánh đó. Rồi tiếp tục quấn sợi, đâm kim vào chân tiếp theo, kéo sợi và kéo qua 2 vòng đó ha. Rồi quấn len, đâm kim, kéo qua 2 vòng. Đây là lần thứ tư rồi, bây giờ chúng ta sẽ kéo thêm một lần nữa nha. Lần thứ 5. Đây, lần thứ 5 là chúng ta có 2, 4, 6 vòng len trên kim nè. Và các bạn sẽ đâm kim qua 1, 2, 3 lần nữa, đâm kim như nè. Chúng ta sẽ không có quấn sợi nha. Chúng ta sẽ đâm kim, kéo sợi 1 nè, đâm kim kéo sợi là 2 nè. Rồi cái chân đầu tiên này nè, đâm kim kéo sợi là 3. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè, kéo cái sợi qua, tạo một mũi dời. Rồi sau đó chúng ta sẽ cứ 2 vòng sợi trên kim kéo qua một lần. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi, hàng móc thứ hai các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích ha. Chúng ta lại móc 5 mũi chờ, 5 mũi kép chờ á các bạn. Nè, chúng ta sẽ bỏ qua 2 chân móc nè. Đây chân này và chân này ha. Bỏ qua 2 chân móc xích khi nãy đó. Rồi chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân kế bên này nè. Móc mũi kép chờ đầu tiên, mũi kép chờ thứ hai, mũi kép chờ thứ ba, mũi kép chờ thứ tư, mũi kép chờ thứ 5. Sau đó là chúng ta kéo 3 lần. 1, 2, 3. Đâm kim vào cái chân đầu tiên. Tiếp tục ha. Rồi, các bạn sẽ tạo một mũi dời đó. Nè. Tạo một mũi dời ha. Và bây giờ cứ 2 vòng len các bạn sẽ kéo qua một lần. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Một cái chân móc của chúng ta thì chúng ta sẽ làm 2 lần, tức là chúng ta sẽ trượt mũi vô đây 2 lần ha. 2 lần là 2 hàng đó các bạn. Như vậy là chúng ta có 12 chân, là tổng cộng chúng ta sẽ có 24 hàng nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 3, bỏ qua cái chân đầu tiên, bỏ qua chân đầu tiên là chân này nè. Móc vào chân thứ hai, một mũi dời. Lại móc lên 2 mũi móc xích. Rồi chúng ta sẽ bỏ qua 2 cái chân móc mũi móc xích này, chúng ta sẽ móc mũi kép chờ đầu tiên ở chân này. Mũi kép chờ đầu tiên nè, chân này. Rồi mũi kép chờ thứ hai ở chân tiếp theo, mũi kép chờ thứ ba, mũi kép chờ thứ tư. Sau đó là chúng ta sẽ đâm kim vào 3 chân tiếp theo, kéo sợi 1, 2, 3. Rồi đâm kim qua cái chân thứ hai, tại vì cái này đã có 2 hàng trong cùng một chân rồi. Ở chân thứ hai này chúng ta sẽ cũng làm 2 hàng trong cùng một chân ha. Đâm kim vào đây, kéo cái sợi qua và tạo mũi dời. Và chúng ta sẽ kéo sợi qua 2 vòng. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hàng thứ ba thì chúng ta có kéo qua 7 lần ha. Và bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ tư. Hàng móc thứ tư thì móc lên 3 mũi móc xích nè. Chúng ta sẽ bỏ qua cái chân đầu tiên, móc vào chân móc thứ hai, một mũi kép chờ. Chân tiếp theo
một mũi kép chờ nữa là 2, mũi kép chờ thứ 3, mũi kép chờ thứ 4, mũi kép chờ thứ 5, mũi kép chờ thứ 6. Sau đó là chúng ta sẽ đâm kim vào 3 chân, kéo sợi 1, 2, 3. Rồi như vậy là hồi nãy chúng ta đã móc một hàng vô cái chân thứ hai rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc thêm một hàng nữa ở chân thứ hai này là được 2 hàng ha, là xong đó, xong cái chân thứ hai đó. Nè, kéo qua một mũi dời nè. Rồi giờ chúng ta sẽ kéo sợi qua 2 vòng, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kết thúc hàng móc thứ tư, chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 5. Hàng móc thứ 5 này chúng ta sẽ bỏ qua chân đầu tiên này, móc vào chân tiếp theo này nè, một mũi dời, móc lên 2 mũi móc xích, bỏ qua 2 chân móc này sẽ móc vào cái chân đầu tiên này, một mũi kép chờ, rồi tới chân tiếp theo một mũi kép chờ nữa là 2, 3, 4, 5 mũi kép chờ ha, và chúng ta lại móc kéo lên nè, 1 nè, 2, 3. Vậy là chúng ta hàng mới này chúng ta sẽ móc qua cái chân thứ 3, tạo một mũi dời, rồi kéo sợi qua 2 vòng, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc những cái hàng móc lặp lại ha. Một cụm của chúng ta bao gồm là 3 hàng móc thứ 3, hàng móc thứ 4 và hàng móc thứ 5. Bây giờ cứ một chân các bạn sẽ móc 2 hàng cho mình nha. Hàng đầu tiên chúng ta sẽ móc giống hàng móc thứ 3, hàng tiếp theo chúng ta sẽ móc giống hàng móc thứ 4, hàng tiếp theo nữa chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 5. Rồi lặp lại cho mình cái hàng 3 4 5 3 4 5 3 4 5 vậy đó, lặp lại cho tới cuối hàng luôn nha. Móc hàng thứ 3 xong thì móc giống hàng thứ 3 xong thì móc giống hàng móc thứ 4, giống hàng thứ 4 xong là móc giống hàng móc thứ 5, thì cũng đâm kim vào chân móc tương tự như mình hướng dẫn đó, cứ một chân là 2 hàng nha. Rồi bây giờ mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cuối hàng luôn. Mình đã làm xong các phần lá to nè các bạn, bây giờ chúng ta sẽ cắt sợi nha. Móc lên một mũi móc xích đi, rồi cắt ra một cái đoạn sợi. Sau đó là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc vài hàng ở cái phần lá sen nhỏ luôn nha. Đâm kim qua đây và chúng ta sẽ khâu hai mảnh này lại. Rồi chúng ta sẽ cột hai cọng này lại nha. Lát nữa chúng ta sẽ dán luôn à. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần canh chỉnh lại, làm cái phần lá nhỏ. Lá nhỏ thì chúng ta sẽ không có làm cái đường gập ghềnh nhiều, chúng ta sẽ làm cái hình tròn như vậy thôi nha. Các bạn sẽ tạo cho mình vòng tròn, móc lên 2 mũi móc xích và chúng ta sẽ móc 12 mũi nửa kép nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mũi nửa kép, kéo cho nó khít lại, trượt mũi,
Sau đó các bạn sẽ móc lên 6 mũi móc xích nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chúng ta sẽ đâm kim vào trong móc xích thứ 5, tạo một mũi kép chờ, rồi quấn len, đâm kim vào chân thứ 5, tạo mũi kép chờ, 1, tạo mũi kép chờ ở chân tiếp theo, 2. Rồi như vậy là chúng ta có 2 mũi kép chờ, và chúng ta sẽ lấy len 3 lần, 1, 2, 3, đâm kim vào chân móc đầu tiên, tạo một mũi dời. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kéo len qua 2 vòng, 1, 2, 3, 4, 5. Sau đó là móc lên 2 mũi móc xích. Chúng ta sẽ bỏ qua 2 mũi móc xích này, đâm kim vào cái chân đầu tiên này. Đâm kim vào chân đầu tiên này, móc một mũi kép chờ đây, 1, 2. Vậy là chúng ta có 2 mũi kép chờ. Chúng ta lại lấy len 3 lần, 1, 2, 3, đâm kim vào chân móc đầu tiên để chúng ta thực hiện một mũi dời. Rồi kéo len qua 2 vòng, 2, 3, 4, 5. Vậy các bạn sẽ làm cho mình giống hệt như hàng móc thứ hai này nè, chúng ta vừa móc nè, móc cho tới cuối hàng luôn ha. Một chân thì chúng ta cũng sẽ làm 2 hàng. Chúng ta sẽ móc 2 mũi kép chờ và kéo len 3 lần, trượt mũi vô cái chân ở phía dưới vòng tròn, và sau đó chúng ta lại kéo lên 5 lần. Vậy cứ lặp lại như vậy ha. Tới cuối hàng thì các bạn cũng cắt len và nối len lại là chúng ta sẽ được một cái lá hình tròn như thế này. Còn cái lá lớn này thì nó sẽ như thế này ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nối cái phần sợi này nè vô trong đây. Màu xanh á, các bạn sẽ chập đôi ha. Kéo cái sợi này qua. Rồi, móc lên cho mình một cái dãy móc xích nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Rồi các bạn sẽ móc cho mình những cái mũi dời trở về ha. Và chúng ta sẽ trượt mũi vô trong đây. Rồi các bạn sẽ cột hai cái cọng này lại rồi cắt len nha. Và chúng ta sẽ có một cái hoa sen có cái cuốn như thế này. Nếu như các bạn muốn tô thêm cái phần phấn hồng ở chỗ mấy cái cánh hoa thì các bạn cứ tô thêm như thế này ha. Vậy là chúng ta đã có được một cái đóa sen thật là dễ thương như thế này. Chúng ta có nụ luôn nè. Cái phần nụ các bạn muốn cho nó có điểm nhấn thì chúng ta cứ tô ở phần chớp như thế này nè, để nó có cái điểm nhấn ha. Bạn nào mà móc sen với lá sen là chúng ta đến đây là đã kết thúc rồi. Bạn nào mà móc cái túi hoa sen á, thì sẽ cùng với mình tạo cái phần quai túi cũng như là mai lót túi nữa nha. Chúc các bạn móc cái phần lá sen này thành công và đính lên sản phẩm thật là đẹp nha. Ở phần quai túi thì mỗi quai mình đã làm dài là 30 cm nha. Bây giờ chúng ta sẽ xỏ cái cọng sợi này qua kim khâu. Rồi bây giờ các bạn sẽ cùng một chiều như thế này nè, các bạn sẽ để qua đây ha. Chúng ta sẽ may ở khúc phía trong, các bạn sẽ để chia ra như thế này, hai bên này nó nhỏ hơn cái khoảng giữa nha. Rồi chia ra như vậy đi, này mình ốm cũng đại đại thôi à các bạn. Rồi cái chỗ này các bạn sẽ đâm kim, các bạn kết vô làm sao mà cho nó dính là được rồi ha. Rồi quay qua đây đi, đâm kim ở phần quai, xong rồi đâm kim ở phần túi. Càng rút mạnh đó thì nó sẽ rất là chặt và chắc chắn ha. Và chúng ta sẽ đưa nó lên phía trên đây luôn, rút chặt nó lại luôn.
Và sau đó chúng ta sẽ quay qua đây. Ở điểm này các bạn cũng sẽ làm cho nó chắc chắn luôn nha. Nè, di chuyển cho nó qua lên phía trên. Rồi, cho nó lên. Cho nó lên chỗ cái phần thân túi đây nè. Rồi, qua phía bên đây. Rút nó lại. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cái phần bên này rồi nè các bạn. Và chúng ta giấu cái phần len thừa này nha. Rồi hồi các bạn cắt len. Xong rồi các bạn sẽ may phía bên này. Nè, cùng chiều nó nè. Rồi phía bên này các bạn cũng sẽ làm tương tự như ha. Đó, làm sao mà cái này với cái này nó bằng nhau. Xong rồi ở phía sau các bạn sẽ may y hệt như bên đây. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn để hướng dẫn cho các bạn làm cái phần túi lót nha. Mình đã làm xong hai bên quai nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ để cái phần lót túi vô nha. Khi để thì các bạn cũng sẽ canh chỉnh nó lại. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ may. Nếu mà có dư một xíu thì các bạn cứ gặp lại thôi. Ví dụ như dư á, chúng ta sẽ gặp lại như thế này nè. Rồi chúng ta sẽ may thôi ha. Rồi, như thế này là đã ổn rồi đó. Mình sẽ may một cái bên đây trước. Nè, các bạn nhớ là cái chỗ này với chỗ này nó sẽ giống nhau ha. Nó sẽ song song với nhau á. Rồi các bạn sẽ đâm kim. Đâm kim giữa cái phần túi và cái phần lót nha. Phần cái túi sợi và phải phần lót vải đó. Rồi đâm kim. Chẳng ngược lại gì. Cái mối đầu tiên á các bạn sẽ làm vài lần. Nè, các bạn nhớ rút nó chặt lại nha. Rồi, sau đó là chúng ta sẽ đâm kim vào chỗ này. Nè, ở chính giữa, ở chính giữa nè. Ở chính giữa cái phần lót á. Rồi đâm kim qua cái phần túi, túi sợi, rồi đâm kim qua cái phần lót. Các bạn sẽ may cho mình ha. May cho hết vòng luôn. May ở cái dọc bên đây. Xong rồi chúng ta sẽ may qua cái dọc bên đây, rồi hãy may hai cái vòng cung sau ha, để ví dụ như có dư thì chúng ta còn còn gấp lại được á, chứ may một lần một từ đây qua đây cái nhiều khi chúng ta gấp lại nó hơi lệch đó các bạn. Ở cái chỗ điểm này nè các bạn sẽ luồn qua trong đây ha. Đây, để mình làm với các bạn tới cái khúc đó luôn đi. Lúc mà các bạn đâm kim như gì nè thì chúng ta nhớ kéo rút nó lại nha, để cho nó căng cái chỉ ra và nó không có bị lộ. Đó, rồi cái chỗ điểm chính giữa này nè, chỗ giao nhau giữa cái phần này nè, các bạn sẽ làm vài lần ở cái điểm này nha, để cho nó dính chặt luôn á các bạn, để nó không có bị hở á. Rồi giờ các bạn sẽ hoàn thiện cho mình hết nguyên cái phần túi lót này nha. Như vậy là mình đã may xong cái phần lót túi rồi nè các bạn. Vậy luôn ha. Này nó dư một xíu á, mình gấp nó lại thôi. Đây, mình gấp nó trong đây nha. Rồi, giờ các bạn sẽ ấy này ra. Chúng ta sẽ dán cái phần hoa sen lên nha. Rồi, giờ các bạn sẽ chấm keo cho mình ở cái vòng tròn màu xanh này nè. Cái chúng ta sẽ các bạn vừa dán xong á,
nè, nó nằm ngay chân ở dưới giữa cái phần vai này nè. Các bạn vịn một xíu nha, cỡ 1 phút á, để cho cái keo nó dính cho nó chắc á. Rồi sau đó là các bạn sẽ chấm keo ở chỗ cái phần thân thân hoa nè. Các bạn sẽ ấy cho nó ấy vuốt cho nó, xong rồi các bạn sẽ dán cái phần này lên nè. Hoặc là các bạn ấy nó lệch lệch xíu đi, tại vì mình là dán cái phần hoa này ở kế bên đây nè các bạn ha. Rồi các bạn cũng sẽ dán này lên, cũng vịn cho mình nữa nha. Nè, các bạn có thể là xích xích qua đây một xíu. Rồi xong rồi các bạn ấy xong rồi thì cũng dán cái phần cuốn, xong rồi các bạn dán cái phần ờ, lá nhỏ này nữa. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành ha. Rồi các bạn sẽ làm cho mình hoàn thiện luôn đi. Như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc thành công cái đó hoa sen này ha, để chúng ta có thể là trang trí lên sản phẩm rất là xinh yêu luôn, và cũng đã hoàn thiện các bước của cái chiếc túi này rồi. Mình hy vọng là các bạn sẽ móc thành công cái mẫu hoa cũng như là cái chiếc túi hoa sen này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.